gì có sao, cứ muốn giàu có màu. Cô ra về bao lâu tôi sẽ có lúc phải đau đầu. Con lúc thì sướng sao, luôn chân nằm đông đau. Tính bước theo phép màu, rồi một mai sau đời hết sau. Dù vẫn đã ăn bại, nhưng thử ăn ăn dại. Lớn nhất quả được thì ăn cả, còn mất thì xuống quán tại. Quả không đến kiếp này, thì sẽ đến kiếp sau. Khó nuôi rồi có đây, khó bấm cá thì mới biết đau. Âm mưu làm việc xấu, để có được vật chất trong tay. Đừng nghĩ trời không thấu, và đừng nghĩ mặt đất không hay. Giúp đỡ người tận tay, làm phương tiện cho người tiếp bước. Kiếp này có vận may, nhờ đường tiện tích từ kiếp trước. Hoa bảo là có thật, ô lao và cướp giật. Con đánh được pháp luật, thì cũng khó thoát bàn tay Phật. Quốc năng thì ra thật, tức tôi thì vỡ mật. Chân trăng thì đã thật, nhưng ra nó thì đã thật. Muốn an bình thì đừng có lắm điều. Không nhân tình rồi đời sẽ thấu hiểu. Thương con mình thì đừng có nuông chiều. Lúc bất bình biết đâu đó làm liều. Chính ra vạch đích nhưng lại cứ thích đi lùi. Nếm trải ngọt bùi nhưng không biết mùi đắng cay. Đến lúc trắng tay rồi lại loay hoay rút bó. Trước không chịu khó thì làm gì có mai sau. Thế nên là cứ khổ trước mắt sướng sau. Em như là câu chuyện mới vừa bắt đầu. Muốn sống đâu thì phải biết trước biết sau. Giúp đỡ nhau để cuộc sống thêm sắc màu.